Đây ạ. Ok, và hết người đến với channel của mình là tiếp tục làm thi đây. Thì hôm nay chúng ta tiếp tục với một cái reaction gacha live nha mọi người. Ok, để trên này đi. Hôm nay chúng ta sẽ reaction gacha live. Ok, bắt đầu vô thôi nào. Nani? Thử nó điên em, vô, thử nó luôn, vô, thử nó luôn. Ô, super hero nè. Rồi. Nó lạc đề ta. Mình thấy lạc đề á. Ok, nó đi. Cứ vô đi ha. Ok, vô đi. Nãy giờ mình ít nói là mọi người, mình không nói nữa đâu, mình đang bị khen tiếng. Hôm nay thì chúng ta chỉ coi thôi, nhưng mà mình không có nói reaction gì nữa đâu. Bố mẹ ở nhà thì còng lưng ra luôn đi học. Yêu video cái gì? Nó là video miệt mài. Mọi người đừng quên ủng hộ đi mọi người, mình mới có 12 thôi, đăng ký cho mình đi. Có rất nhiều cách để làm giàu. Cách đầu tiên đó chính là làm giàu từ hai bàn tay trắng. Các bạn thấy không? Mình có hai bàn tay trắng. Thấy đâu? Cuối cùng thì có người theo đuổi. Ok, video của ta đã kết thúc rồi. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho kênh của mình nha. Bye bye mọi người. Bye.